Mừng Tết đến và lọc đêm nhà nhà, cái lời vàng cái đỏ hồng thắm tươi. Chúc cụ già được sống lâu sống thọ, cùng con cháu sang năm lại đón Tết xa. Và kính chúc người người sẽ gặp lành, Tết sau đường nhiều lộc hơn Tết đây. Tết đến đoàn tụ cùng ở bên bếp hồng, và nồi bánh trưng xanh chờ xuân đang xa. Áo trắng nơi nơi khắp phố người người đi hái lộc. Đẹp xinh đất trời màu áo trắng tung bay cùng muôn ngàn hoa. Trong tiếng trong xuân lòng phụng về đây xuân ngày. Phát lộc tài ở khắp nơi phố phường, một năm mới an khang bình an bên nhau. Mừng Tết đến và lọc đêm nhà nhà, cái lời vàng cái đá hồng thắm cụ già được sống lâu sống thọ, cùng con cháu xa năm lại đón Tết xa. Và kính chúc người người sẽ gặp lành, Tết sau đường nhiều lộc hơn Tết nay. Tết đến đoàn tụ cùng ở bên bếp hồng, và nồi bánh trưng xanh chờ xuân đang xa. Trong nơi nơi khắp phố người người đi hái lòng đẹp xinh đất trời. Xin chào mọi người, những miền xuân đang đến rất gần với bao yêu thương và khát vọng, chúng ta hãy gần nhau hơn, hãy cùng chia sẻ để cùng xây dựng ngôi nhà chung Vina Unicam tỏa sáng nhé. Nhân dịp năm mới, bộ phận nhân sự hành chính tổng cục Hồ Chí Minh xin gửi lời chúc mừng đến ban lãnh đạo công ty và toàn thể anh chị em một năm mới Mậu Tuất 2018 đông cho đầy hạnh phúc, gối cho tròn lộc tài, giữ cho mãi an khang, thắp cho chặt phú quý, cùng chúc nhau như ý, chúc năm mới bình an, chúc mừng năm mới. Nhân dịp năm mới, bộ phận kế toán Hồ Chí Minh kính chúc ban giám đốc và toàn thể anh chị em đồng nghiệp một năm mới an khang thịnh vượng, chúc mừng năm mới. Xin chào, chúng tôi là những cô gái đến từ kế hoạch bán hàng, chăm sóc khách hàng. Năm mới đã tới thật gần, không khí xuân rộn ràng trên từng góc phố. Chúc đại gia đình DNA Unicham một năm mới thịnh vượng, an khang, ngập tràn hạnh phúc. Tiếp tục chung sức kề vai, cùng chinh phục những đỉnh dốc với những cột mốc vinh quang mới. Happy New Year! Happy New Year! Happy Tết đến, bạn bè thân mến cùng nhau sum vầy. Sức khỏe tràn đầy, gia đình hạnh phúc, nhà nhà sung túc mừng đón xuân sang. Một nhành mai vàng bên mâm ngũ quả, tiếng cười rộn rã tan khắp mọi nhà. Thế đó gần xa tiếng cười trẻ nhỏ, trong làng ngoài ngõ mừng tuổi ông bà. Kính chúc mẹ cha sống lâu hạnh phúc, cháu cháu xin chúc làm ăn phát tài. Kính thưa anh Tú, kính thưa bác em, kính thưa anh Long và toàn thể cán bộ công nhân viên của công ty cổ phần DNA Unicham, tiến xin đại diện TNT Mekong xin chúc năm mới sức khỏe tràn đầy hạnh phúc và tràn đầy năng lượng thắp sáng công ty. Anh em ơi, chúc công ty năm mới làm ăn phát đạt, doanh số năm sau cao hơn năm trước, tiền thưởng, tiền lương nhiều hơn. Năm 2018, năm có con số 8, số phát là phát tài, phát lộc. Cùng với sự phát triển vững mạnh của công ty Unicham,
Mình thay mặt cho toàn thể anh chị em công nhân viên, kính chúc ban giám đốc và ban lãnh đạo, các phòng ban và toàn thể anh chị em năm mới nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui, hạnh phúc, thành công và thắng lợi mới trong năm 2018. Vậy chúng ta cùng nhau nỗ lực, sáng tạo, vượt qua thành tích chính mình nhé. Nhân dịp xuân về, thay mặt cho nhà phân phối Hoàng Phong, tôi xin kính chúc ban lãnh đạo cùng toàn thể cán bộ công nhân viên công ty Diana Unicharm một năm mới nhiều sức khỏe, bình an và hạnh phúc bên gia đình. Tôi xin kính chúc quý công ty kinh doanh ngày càng phát đạt, tăng trưởng vượt bậc và luôn là sự lựa chọn hàng đầu của người tiêu dùng. Chúc ban giám đốc cùng các anh chị đồng nghiệp năm mới sức khỏe, hạnh phúc.